Tôi hy vọng là không chỉ lắng nghe được những bài thuyết trình của tôi mà các bạn còn được tu luyện. But also, of course, and this is very important in this kind of discussions on qualitative methods, what is very important is also the exchanges among the different researchers involved in the field of qualitative research. Và cái điều quan trọng hơn cả là sự chia sẻ và trao đổi thảo luận giữa các nhà nghiên cứu cùng sử dụng phương pháp nghiên cứu định tính. And I also would like to thank IRED for inviting me here this afternoon, because I think it's quite important that researchers from different communities coming from either the Western world or the Eastern world have this chance to meet and to discuss a little bit together about important matters in the field of social sciences research. Và tôi cũng xin chân thành cảm ơn Viện IRED đã tạo điều kiện cho tôi được có mặt được ngày hôm nay để gặp gỡ tất cả các nhà nghiên cứu thuộc mọi các cộng đồng nghiên cứu trong khu vực nói chung và ở bên ngoài nói riêng cùng tham gia vào buổi thảo luận hôm nay. And we have no break, right? Và chúng ta không có giải lao. Yes. So it's going to be a quite long afternoon. Okay, so let me start with my presentation. Very briefly, this is what I'm going to do this afternoon. Tôi sẽ nói rất là ngắn gọn về những điểm chính của bài trình bày của tôi ngày hôm nay. First, I'm going to give you a little bit of information. I know Chang already introduced me, but I need still to give you a bit more information about what I'm doing. Đầu tiên thì tôi muốn nói rõ thêm về một số thông tin về những điều mà tôi đang làm bên cạnh những lời giới thiệu mà bạn Chang đã nói. In qualitative data, it's quite important to understand who is doing the research. Ở phần nghiên cứu định tính thì cái điều rất quan trọng là vai trò của người làm nghiên cứu. And you will understand this a little bit later in my presentation. Và bạn sẽ có thời gian để hiểu thêm về điều này trong bài thuyết trình của tôi ngày hôm nay. After having a very short introduction about what is qualitative data, I will focus most of the time in the part number 2, where I actually discuss what are interviews. Phần thứ nhất thì tôi sẽ nói sơ qua về thế nào là dữ liệu của nghiên cứu định tính, thì phần thứ hai tôi sẽ nói kỹ hơn về các giai đoạn các phương pháp nghiên cứu và định tính. Trying to explain you what are the difficulties, how to do a good interview, how to carry an interview, focusing on the techniques of carrying a good interview. Trong phần này thì tôi sẽ nói về vấn đề phỏng vấn làm thế nào để có một phỏng vấn tốt đẹp và vị trí của phỏng vấn và những cái đặc điểm cũng như là những khó khăn thách thức của việc phỏng vấn trong nghiên cứu định tính. I will then, of course, also do some very brief conclusions. Và tôi cũng sẽ nói một số tổng kết một cách ngắn gọn những điều tôi đã trình bày. Tôi sẽ trình bày. And hopefully we will have some good exchanges after my presentation. Và hy vọng rằng sau buổi thuyết trình của tôi chúng ta sẽ có những buổi trao đổi thảo luận tích cực và chất lượng. So these are the objectives of the presentation. Và đây là những cái mục tiêu của buổi thuyết trình ngày hôm nay. What I'm not going to do is epistemology. Tôi sẽ không trình bày về các cơ sở lý luận của nghiên cứu định tính. Means I do not want to look at what is the place of interviews in social sciences, but I want to understand how you do interviews. Trong vấn đề này, tôi không tập trung vào vấn đề nghiên cứu định tính trong nghiên cứu xã hội học là gì, mà tôi đi vào tập trung vấn đề là làm nghiên cứu định tính, đặc biệt là phương pháp phỏng vấn như thế nào. So this is why I will focus on the practice of interviews. Như vậy là tôi sẽ tập trung vào phần các kiến thức của việc phỏng vấn. And of course, discuss some of the difficulties you can encounter when you are doing an interview. Và tất nhiên là tôi sẽ đề cập đến những khó khăn mà bạn có thể sẽ gặp phải trong quá trình phỏng vấn. Okay, let's maybe then move on the first part where I'm going to say some few words about myself. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang một cái phần ngắn gọn về bản thân tôi. First, I'm a sociologist of education. This is a quite important piece of information because it means that I refer to my discipline, which is sociology. Cái điều này quan trọng bởi vì tôi muốn được nhìn nhận như là một nhà nghiên cứu xã hội học. Doing interviews in anthropology or ethnology or even in economy might be different from sociology. Đặc điểm của vai trò phỏng vấn trong các lĩnh vực như là nghiên cứu nhân chủng học, nghiên cứu dân tộc học có thể sẽ khác trong phương pháp xã hội học. But I will try to present some general rules that a lot of researchers in social sciences are using.
Trong buổi ngày hôm nay tôi sẽ nói về những cái nguyên tắc chung nhất của phương pháp phỏng vấn trong nghiên cứu xã hội học nói chung và nghiên cứu khoa học xã hội nói riêng. These are, yeah, we can just try your mic. Yeah, it's doing better. Okay. These are some of my fields of research that I've been carrying, among others, here in Vietnam. As you can see, what I'm doing right now at the moment, I'm doing a lot of work on inequalities in education, international students' mobility, educational choices, and social capital in education. Như các bạn thấy, đây là những cái mục tiêu và những cái sở trường lĩnh vực chuyên môn của tôi, và hiện giờ thì tôi tập trung nghiên cứu về mảng bất bình đẳng trong giáo dục và sự tuyên truyền của sinh viên quốc tế. More specifically in Vietnam, I've been doing research now since 1999. Từ những năm 99 thì tôi đã bắt đầu công tác nghiên cứu ở Việt Nam. But unfortunately, my Vietnamese is still very poor. Tuy nhiên là không may là tiếng Việt của tôi vẫn còn tồi quá. But I've been working a lot on skills development policies. Và tôi cũng đã dành rất nhiều thời gian công tác trong cái lĩnh vực phát triển những cái chính sách về kỹ năng. Privatization of education. Tư nhân hóa giáo dục. I have also been working on internationalization of education here in Vietnam. Và tôi cũng nghiên cứu về vấn đề quốc tế hóa giáo dục ở Việt Nam. And the role of family cũng như là vai education. trò của gia đình trong giáo dục. And also non-formal education. Và giáo dục không chính thống. And I published just not so long ago a paper on the book called Education in Vietnam, on the WTO impacts on education in Vietnam. Cách đây một vài tháng thì tôi cũng đã xuất bản một bài viết về giáo dục ở Việt Nam. Right. I do also some work somewhere else in the world, like in Latin America and Europe, for instance. Và tôi cũng có thực hiện cái công tác nghiên cứu của tôi ở một số nơi ngoài Việt Nam như là châu Mỹ Latin, châu Phi. Very quickly, this is just briefly to say that I'm an academic, okay, but I did also some work for developmental agencies like the Swiss Development Corporation Agency. Bên cạnh là một người công tác trong lĩnh vực chuyên môn thì tôi cũng tham gia trong các lĩnh vực phát triển cộng đồng như là các tổ chức cho phát triển của Thụy Sĩ. The World Bank, Ngân hàng Thế giới, the Asian Development Bank, Ngân hàng Phát triển Châu Á, and some others. I mean, there are plenty of them. và một số tổ chức khác. So this is important for you to have as information, so you understand a little bit who I am and what type of research I'm doing. Điều này để các bạn có thể hình dung ra vai trò của tôi là ai và tôi đang làm những gì. Okay, so let's maybe move into the topic of the day. Vậy bây giờ chúng ta chuyển đến chủ đề ngày hôm nay. And as you may know, qualitative interviews, is part of qualitative data. It's a tool to collect qualitative data. Như các bạn đã biết, phỏng vấn là một phương pháp để chúng ta thu nhập những dữ liệu trong công tác nghiên cứu định tính. So let's introduce a little bit about what is actually qualitative data. Vậy thì thực ra dữ liệu nghiên cứu định tính là gì? So under this word qualitative data, you find a lot of different things. Bạn có thể tìm thấy rất nhiều vấn đề qua cái định nghĩa này. So this is why you have a different type of approaches that are existing, and you have what I wrote here, diversity of approaches. Chính vì vậy mà có rất nhiều các phương pháp nghiên cứu định tính đa dạng khác nhau như là tôi đã ghi giờ đây. Again, anthropologists, ethnologists, sociologists might do things a bit differently. Tôi muốn nhấn mạnh một điều lần nữa là nghiên cứu định tính trong xã hội học, trong nhân chủng học và trong dân tộc học có những đặc điểm khác nhau. But one thing that is common to everybody is that actually qualitative data interviews, the results of the interviews, is about assigning meaning to what people tell you. Nhưng tất cả các lĩnh vực đấy đều có chung một điểm chung, đó là các dữ liệu nghiên cứu định tính để miêu tả các tính chất có thuộc tính và có ý nghĩa riêng biệt. And then of course you can collect this data through interviews. This is what we are going to focus on today. That can be structured or semi-structured. Và tất nhiên là chúng ta có thể thu thập được các dữ liệu nghiên cứu thông qua các buổi phỏng vấn có cấu trúc sẵn hoặc là chưa có cấu trúc sẵn. What is important to understand is that in qualitative data we don't have universal rules.
có một điều rất quan trọng là trong nghiên cứu định tính chúng ta không có một cái quy tắc chuẩn nào hết cho cái phương pháp phỏng vấn. For instance, in quantitative approaches, you probably agree with me that 2 plus 2 equals 4 in Vietnam, in Switzerland, in the United States, in China. 2 plus 2 equals 4 everywhere in the world. 2 plus 2 equals 4. Oh, okay. Thank you. Ví dụ như là trong nghiên cứu định lượng thì các bạn, cho dù bạn ở Mỹ hay ở Anh hay Pháp, thì 2 cộng 2 là 4. But when I say the weather is nice, nhưng khi tôi nói thời tiết rất là đẹp, you in Vietnam might have a different understanding of what a nice weather nhưng ở Việt is. Nam bạn có thể có một định nghĩa hoàn toàn khác tôi về như thế nào là thời tiết đẹp. For me, nice weather is when it's hot outside, like it is today in Saigon. Ví dụ đối với tôi, thời tiết đẹp có nghĩa là rất là ấm áp như ở Sài Gòn. But it's probably not the case for you, right? Có lẽ không đúng đối với trường hợp của bạn, đúng không? So this is one of the main challenge of qualitative approaches is how are we be able to assign this meaning here to what people are telling us. Chính vì vậy, cái khó của nghiên cứu định tính là cái định ra những cái ý nghĩa thuộc tính và có ý nghĩa riêng biệt cho đối từng với những điều mà người được phỏng vấn cung cấp cho chúng ta. Precisely because there are no universal rules, it's also accepted in qualitative approaches that the same data can be analyzed from different perspectives. Một cái điều khá là thử thách bên cạnh cái việc không có quy tắc chuẩn nào thì trong nghiên cứu định tính, cùng một cái dữ liệu nghiên cứu đó bạn có thể có cách đánh giá và nhìn nhận khác nhau với những ý nghĩa khác nhau. So this means that if I have my interviews and I try to analyze my interviews, and if I give it to Chuỗi might have a different analysis with the same interviews, and that's normal. Ví dụ như là tôi có một cái data từ cái buổi phỏng vấn, nhưng khi tôi đánh giá và tôi phân tích xử lý dữ liệu đấy, tôi sẽ có kết quả có thể khác với cái việc mà bạn Thủy nghiên cứu và phân tích cùng một cái dữ liệu này với cách nhìn nhận và đánh giá riêng của bạn ấy. Because, as I said earlier, she's not sociologist, right? I'm education. Yes. So she has a different background. She has different research interests, and you know, she's not me. So it's right. normal that here this is going to be different. Bởi vì có nhiều các góc độ nhìn nhận của cùng một vấn đề. Vì cô đấy không phải là nhà xã hội học mà là một nhà giáo dục học, với những cái quan điểm và kinh nghiệm của cá nhân bản thân, thì cái góc độ nhìn nhận của cô đấy có thể khác, bởi vì cô ấy không phải là tôi. And just one quick word on this. Actually, when you collect, and that's also one of the main advantages of qualitative data, is that you have a certain flexibility when you do face-to-face interview. Means it's a process that you can change in the data collection process itself. Có một cái điều thuận lợi tôi muốn nói ngắn gọn và nhanh chóng ở chỗ là đối với lại phương pháp phỏng vấn thì bạn có thể thay đổi cái phương pháp, có thể gặp mặt trực tiếp hoặc là không trực tiếp, và có thể thay đổi cái quá trình của phỏng vấn khác nhau theo các đối tượng khác nhau. Usually when you do research, it's a very complex process, whether it is qualitative or quantitative. Khi bạn làm nghiên cứu thì đó là một cái quá trình vô cùng phức tạp, cho dù nghiên cứu định tính hay là nghiên cứu định lượng. For instance, some years ago I did a project in the northern part of Vietnam, and suddenly there was a typhoon, and I could not go on my research site. Cho chẳng hạn như là sau cách đây vài năm thì tôi có nghiên cứu một cái nghiên cứu về thức ăn người Thái, Thai food, right? And you talk about short, and then Thai food. I'm sorry, yes, a kind of storm. Alright. Tôi có làm một nghiên cứu về các cơn bão ở Thái Lan và tôi có những cái phương pháp khác được với đồng nghiệp của tôi. So this just to say that everything can happen when you do research. The other thing also is that some people may think that qualitative research is easier because you have no statistics. Đôi khi các bạn sẽ nghĩ rằng là làm nghiên cứu định tính thì dễ hơn bởi vì nó không có xác suất thống kê, không được tính toán. But I'm afraid to have a bad news for you that actually it is more difficult than quantitative.
Tuy nhiên tôi lo ngại, tôi e ngại rằng các bạn hơi nhầm đấy, tại vì làm nghiên cứu định tính thì vô cùng là khó khăn và thử thách. Precisely because we don't have universal rules. Chính xác là bởi vì chúng ta không có cái quy chuẩn nào cả. But at the same time, because it's research, it has to be done in a certain way and respect a certain number of procedures, codes, etc., etc. Nhưng tất nhiên bởi vì nó là một nghiên cứu khoa học, cho nên phải tuân theo những cái quy định, những cái quy trình khoa học. Ví dụ như là bạn ghi cái ý nghĩa của cái đoạn data này như thế nào qua coding. So you have a lot of hurdles, as I wrote here. Vậy là bạn có rất nhiều cái thử thách. That can be related to the method itself. That can be related because you need a very strong theoretical and conceptual framework when you do qualitative research. Có thể cái khó khăn đấy về khái niệm, về lý thuyết và cơ sở lý luận tùy theo từng cái cá nhân. And when you do qualitative research, you have two fundamental principles. The first one, có hai cái nguyên tắc cơ bản của nghiên cứu định tính. Thứ nhất là which is rigor. Rigor in the sense that you have to be very organized and follow some very strict procedures. Tức là cái tính chặt chẽ được thể hiện bằng cái tính tổ chức và tuân theo những cái nguyên tắc nghiên cứu. And I gave you here some examples of what rigor means in research, like checking existing literature, methods have to be clear and explained, perfect knowledge of concepts, etc. Ví dụ những điều tôi đưa ra ở đây là những ví dụ về tính chặt chẽ của nghiên cứu định tính. But at the same time, researchers like to use qualitative methods because it has also some flexibility when you use it. Tất nhiên một cái thuận lợi của nghiên cứu định tính nó có tính nó có sự linh hoạt, tính linh hoạt được thể hiện bằng các ví dụ như trên. And because of limitations are numerous, because the best instruments remain imperfect, because research is made of decision, you have to also adapt yourself to the situations that you will be facing when doing qualitative research. Bởi vì những lý do trên đây có rất nhiều hạn chế, không có cái phương pháp nào là hoàn hảo, cũng như là việc nghiên cứu hoàn toàn dựa trên quyết định và sự lựa chọn cá nhân của nhà nghiên cứu, cho nên bạn phải có khả năng ứng phó linh hoạt trong quá trình nghiên cứu của mình. So there is no perfect tool in collecting data in social sciences. This is also true for quantitative, but it's of course also true for qualitative. Tất nhiên đối với nghiên cứu định tính cũng như là nghiên cứu định lượng thì không có một cái quy chuẩn chung nào để đảm bảo cái việc thu thập dữ liệu data của bạn là chính xác tuyệt đối. A question that a lot of people ask me, students among others, is when should I actually use interviews? Câu hỏi mà tôi thường hay gặp nhất là thực sự thì khi nào mà chúng ta cần phải sử dụng phương pháp phỏng vấn? Here are some of the reasons. Of course, the first one is what is the nature of your topic? Câu hỏi đầu tiên bạn phải hỏi bạn là cái bản chất của cái chủ đề bạn định nghiên cứu là gì? Some topics are more sensitive than other ones and would maybe require face-to-face interview instead of using a questionnaire. Một số các câu hỏi có thể nhạy cảm và khó khăn hơn, đòi hỏi bạn phải gặp trực tiếp trao đổi phỏng vấn với người được phỏng vấn. Một số câu hỏi thì các bạn có thể tạo ra những câu hỏi phỏng vấn gửi cho họ. Then of course it depends also a little bit on the objectives of the research itself. Tất nhiên là nó cũng ảnh hưởng bởi cái mục đích và mục tiêu làm nghiên cứu. The scope, what do you want to know? Do you want to generalize your findings? Và cái phạm vi của nghiên cứu của bạn muốn biết nhiều như thế nào, bạn muốn biết đến đâu? Another important point is also, of course, depends what is the nature of the theories or the approach you want to use. Và đặc biệt, cái vấn đề quan trọng nhất là cái lý thuyết mà bạn định sử dụng trong nghiên cứu của mình. And typically, if you want to use measurements or surveys, you would be in a positivist approach. You would not use interviews. Trong trường hợp mà bạn muốn đo đạc theo số lượng hay thống kê điều tra làm kinh nghiệm và thí nghiệm thì chắc chắn bạn phải dùng cái phương pháp nghiệm thực khách quan và chắc chắn đó không phải là phương pháp phỏng vấn. You would actually do that when you are more in such a cold naturalistic approach, where actually you wouldn't use instruments related to ethnography, interviews and observation. Trong trường hợp mà bạn dùng các phương pháp nghiên cứu phương pháp tự nhiên thì bạn có thể dùng phương pháp phỏng vấn đối với các chủ đề như dân tộc học, và trong phần này thì ngoài phỏng vấn bạn có thể dùng các phương pháp quan sát. So depending on the theories that you use that are belonging to here or here, you would use different instruments to collect data. Vậy phụ thuộc vào từng cái mục đích
và lý luận nghiên cứu của bạn, bạn sẽ sử dụng các phương pháp khác nhau ở đây. Then, of course, another reason why you want to do interviews is when you are looking for so-called emic perspective. Và một cái lý do khác mà bạn muốn sử dụng phương pháp nghiên cứu phỏng vấn khi mà bạn muốn tìm hiểu về những quan điểm về hành vi, nhận thức và ý thức hệ. So emic means basically that you look for the perspective of people that are being studied in your research by understanding what meaning they give to their social reality. Chính vì thế bạn muốn tìm hiểu về các người mà được phỏng vấn, họ nghĩ về những cái vấn đề, những quan điểm nhận thức của họ về một vấn đề nào đó mà bạn muốn tìm hiểu trong thực tế cộng đồng của họ. You will also use qualitative when actually you want to use a case study in a context. Và bạn cũng muốn sử dụng cái phương pháp phỏng vấn khi mà bạn sử dụng các nghiên cứu trường hợp. You will also use qualitative when actually you want to have a close contact with the research population, means you want to spend time, understand about the social behavior, and usually when you do qualitative for interviews, you just spend more time, you just don't go for 1 hour and go back to your office. Trong thực tế thì khi làm nghiên cứu phỏng vấn trong nghiên cứu định tính, bạn muốn tìm hiểu rõ hơn về cái quan điểm và nhận thức của cái người được phỏng vấn và những cái gì nó diễn ra trong cộng đồng đó, thì bạn cần chia sẻ thời gian, dành nhiều thời gian ở trong cái cộng đồng đó nhiều hơn, thay vì chỉ gặp mặt một lần nghiên cứu trong một vài tiếng đồng hồ. As I said earlier, also the qualitative data relies a lot on the analysis and interpretation of the researcher. Như tôi đã nói ngay từ đầu, cái việc nghiên cứu định tính, đặc biệt là phương pháp phỏng vấn phụ thuộc rất nhiều vào cái đặc điểm mô tả và đặt ra những cái ý nghĩa từ những điều mà người được phỏng vấn chia sẻ với mình. Because again, if I say that the weather in Ho Chi Minh City today is like a blossoming flower, bởi vì tương tự như tôi đã nói trước kia, thời tiết của thành phố Hồ Chí Minh hôm nay như là một đóa hoa đang nở bừng. you would have to interpret with your theories and concepts in order to understand what it means. Và bạn sẽ phải tự đánh giá và giải thích và phân tích cái điều của tôi nói dựa theo cái quan điểm của bạn để thực sự tìm hiểu xem cái ý nghĩa đằng sau của tôi nói là gì đối với bạn. And this is called interpretivism. I don't know how you translate that in English. Cái này gọi là sự miêu tả qua cái kinh nghiệm của bản thân. It's kind of long translation in this case. So you can only do interpretivism, means interpret or analyze what people are telling you, when you have a focused scope and scale limited type of research. This is usually the case with qualitative data. Bạn chỉ có thể diễn dịch hoặc diễn giải một cái quan điểm nào đó trong trường hợp mà cái nghiên cứu của bạn có giới hạn, có phạm vi và có sự tập trung về một chủ đề nào đó. Đây chính là một đặc điểm của nghiên cứu định tính. Again, you're looking for non-statistic analysis or interpretation, right? And that there is a subjective stance because, what I said before, my interpretation of the data might be different from hers, right? Bởi vì là nó không mang tính xác suất và dựa trên các kết luận chủ quan của người làm công tác nghiên cứu, cũng như tôi đã nói trước kia, điều mà tôi nghĩ có thể khác với điều cô ấy nghĩ và diễn dịch. And therefore, it requires a much heavier involvement of the researcher in terms of preparation, in terms of literature review, in terms of knowing the context where you're going. Chính vì vậy có cái sự tham gia, hay nói cách khác là có cái sự tập trung rất lớn của người nghiên cứu, của nhà nghiên cứu vào trong cái cộng đồng, vào trong cái vấn đề được nghiên cứu đó. And you would try to interpret or to understand what is the social behavior, right? What is the meaning that people give to their words, rather than trying to understand causality links. Và chính vì vậy cái vai trò nghiên cứu của nhà nghiên cứu định tính trong trường hợp này là để tìm hiểu và miêu tả các hành vi xã hội hơn là giải thích các nguyên nhân và kết quả. And usually, as a general comment, trying to find causality links in social sciences is very tricky, including in quantitative approaches. Bởi vì trong thực tế thì cái việc mà giải thích nguyên nhân kết quả nó cũng rất là phức tạp và khó khăn, kể cả ngay trong nghiên cứu định lượng. So this is why even in quantitative you usually would say correlations, not causality links. Chính vì vậy trong nghiên cứu định lượng thì người ta sử dụng là rất ít khi mà có cái phần mà nghiên cứu về nguyên nhân kết quả, bởi vì phức tạp.
So, the interview purposes, actually, you would use the interview when you have this different type of objectives in your work. Means, first of all, you use interview when you want to understand a little bit about the context and describe what exists. Chính vì vậy, cái mục đích của phỏng vấn phụ thuộc vào những mục tiêu khác nhau của nghiên cứu định tính, và đây là một loạt các mục tiêu khác nhau của nghiên cứu định tính dựa trên những cái yêu cầu cá nhân nhà nghiên cứu. You would also try to, you also use qualitative methods when you want to understand the relation between what exists, right? Và bạn cũng muốn sử dụng phương pháp định tính khi mà muốn giải thích cái mối quan hệ của các vấn đề đang diễn ra và đang tồn tại. You use also interviews in order to assess somehow the effectiveness of what you can see or observe. Và bạn cũng có thể sử dụng phương pháp này để đánh giá những cái đang tồn tại và ý nghĩa của nó. And you can also use that for so-called generative purposes, means aiding or contributing to the development of theories and actions. Và bạn cũng có thể dùng cái phương pháp nghiên cứu định tính để tạo ra những nhận thức mới bằng cách xây dựng các lý thuyết hoặc đưa ra các cơ sở để cho các hành động mới. This is why it's a tool that is more and more used also by development agencies like the World Bank, like Swiss Development Corporation agencies, USA, etc. Và đây cũng chính là lý do giải thích vì sao các tổ chức làm về phát triển cộng đồng thường xuyên sử dụng phương pháp nghiên cứu định tính nhiều hơn, như là tổ chức Ngân hàng Thế giới, tổ chức phát triển của Thụy Sĩ. And what you want to do with interviews is really to collect opinions, attitudes, behaviors of people that you are investigating, the population you are studying about. Và chính vì vậy bạn muốn tập hợp tất cả các ý kiến và quan sát ghi chép tất cả những gì mà bạn biết được từ cái cộng đồng mà bạn muốn nghiên cứu. Okay, this was a very brief introduction about what is qualitative approach. Vậy là đây là những cái giới thiệu rất là ngắn gọn về nghiên cứu định tính là gì. And the interview is one of the main tools in order to gather qualitative data. Và phỏng vấn là một phương pháp chính, cổ điển và cụ thể nhất để mà thu hoạch các dữ liệu nghiên cứu định tính. So let's look now a little bit more in depth what exactly are interviews and how to do interviews. Nào, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu phỏng vấn là gì và những bước cụ thể trong phương pháp phỏng vấn như thế nào. And since I'm an academic, I will start with the definition. Vì tôi là một chuyên gia về chuyên môn nên là tôi sẽ bắt đầu bằng định nghĩa. Which is a very basic definition, basically, as you can read it here. Như bạn đã có thể đọc, đây là một định nghĩa vô cùng cơ bản nhất. It's a conversation you have with someone, but that has an explicit objective. Nó là một cuộc trò chuyện với ai đó nhưng có mục tiêu rất là cụ thể. Because you want to collect data. Bởi vì bạn muốn thu hoạch dữ liệu. So it is organized because when you arrive in the interview, you know what type of question you want to ask. Vậy là bạn phải muốn tổ chức trước khi mà bạn đi phỏng vấn, bởi vì khi bạn tới nơi và bạn ngồi xuống phỏng vấn, bạn đã biết trong đầu bạn muốn cần phải hỏi điều gì. But because it's a face-to-face interaction, you have also some flexibility because depending on the answers of your interviewee, you can bring in some new questions. Nhưng mà bởi vì nó là một cuộc trò chuyện trực tiếp, mặt đối mặt, cho nên bạn phải có sự linh hoạt để thay đổi cái nội dung câu hỏi. Thậm chí trong một số trường hợp bạn có thể mang ra một số câu hỏi mới. And there are different types of interviews, so-called structures, which is very well organized, semi-structured, a little less organized, and even unstructured interviews. Chính vì vậy mà có nhiều loại phỏng vấn khác nhau. Ví dụ phỏng vấn có được đối tượng câu hỏi chặt chẽ, phỏng vấn có một số câu hỏi mà được chuẩn bị trước, và phỏng vấn không hề được cấu trúc. So in structured interviews, you usually have all the questions already written on your interview guideline. Trong trường hợp mà bạn đã có phỏng vấn một cách có cấu trúc, tức là bạn đã có một cái danh sách tất cả các câu hỏi mà bạn định hỏi. In semi-structured interviews, you usually have only the topics you want to discuss with the interviewee. Trong trường hợp mà nửa cách cấu trúc mà không hoàn toàn thì bạn sẽ có những chủ đề mà bạn muốn trao đổi với người được hỏi.
And in unstructured interview, but I would not recommend you to do that, you have basically nothing, except of course the topic in your mind. Trong trường hợp mà câu hỏi phỏng vấn không có cấu trúc, tất nhiên điều này tôi không khuyến khích các bạn. Tức là bạn không hề có một câu hỏi nào cả ngoài cái chủ đề ở trong đầu bạn. So what you want from the interview is to get knowledge from the interviewee, right? And for that, there are two different approaches that do exist. Và chính vì mục đích phỏng vấn của bạn là để lấy dữ liệu, vậy thì bạn có hai cái mục tiêu chính trong quá trình phỏng vấn. It's called the miner and traveler metaphors. Đó là vị trí của người thợ mỏ và vị trí của người du hành, tìm kiếm, đào bới thông tin hay là thu nhận thông tin. So the first group of researchers in social sciences using the miner metaphor or believing that this is what they should do is basically that the knowledge is given, it's in her, right? And that actually I have to take it out without touching it. Trong một ví dụ đầu tiên này, cái vai trò, cái vị trí thứ nhất là người đi đào mỏ. Có nghĩa là những thông tin mà bạn nhận được từ người được phỏng vấn phải là nguyên vẹn từ cá nhân người đó. Bạn chỉ lấy ra mà không hề làm ảnh hưởng gì đến nó. Of course, I still have to interpret what she said. Tất nhiên bạn phải diễn dịch những cái điều mà người đó nói với bạn, diễn giải theo cách hiểu của bạn. Precisely because of that, some other group of researchers say, no, we are more in the traveler's metaphor.